Hôm nay diễn ra event huấn luyện quân đội trong game và trong clip này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để chơi event này một cách làm sao cho hiệu quả nhất. Và mình là Rock Free to Play. Nếu các bạn cũng yêu thích game Rise of Kingdom và muốn theo dõi những nội dung tiếp theo thì đừng quên cho mình một like và một đăng ký kênh nhé. Đầu tiên thì chúng ta hãy cùng nhìn qua phần quà của các mốc trong đợt event lần này. Thứ nhất là chúng ta có mốc 30.000 điểm và có được sách kinh nghiệm. Cái này thì mình thấy là bình thường rồi. Thì cái quà này thì thật sự là không có gì ok hết. Ở đây có tăng tốc xây dựng, tăng tốc huấn luyện và có cái than hồng này. Ok, cái này thì những bạn nào mà mới chơi thì có thể sẽ cần những cái tăng tốc này. Ở đây mình cũng khá là thích cái mốc 111.000 điểm này. Nó sẽ cho các bạn 3 cái rương nguyên liệu lam với một cái mở rộng quân đội, chìa khóa pha lê, tăng tốc, than hồng. Thì đây là nó cho các bạn những cái vật phẩm đổi item trong cái đợt event hè ấy. Ở đây là sẽ đủ cho các bạn đổi được thêm một cái chọc vàng nữa. Nó cho bạn 20 than hồng này là sẽ đổi được một cái chọc vàng. Nhưng mà tất cả mọi người ấy, khi tham gia vào cái event huấn luyện quân đội này thì ít có ai mà mục tiêu của họ là lấy 4 cái rương này lắm. Mục tiêu của chúng ta khi tham gia event luôn luôn là đua top. Thì đây là top, phần thưởng đạt top, tức là khi mà các bạn đánh cái con Loha, hết tất cả những con Loha thì các bạn sẽ được điểm và cái điểm đó sẽ giúp các bạn tranh cái top này. Ở đây top 1 chúng ta sẽ có là 20 cái chìa khóa pha lê để mở trang bị trong quán rượu và 30 mảnh vẽ giày. Tương tự ở hạng 2 chúng ta có 20 mảnh vẽ giày và chìa khóa. Có một lưu ý là từ hạng 1 đến hạng 10 chúng ta sẽ được bản vẽ cam, từ hạng 1 trở đi ấy, thì chúng ta sẽ được bản vẽ tím. Và tại sao mình lại nói event này thực ra rất là ngon cho free to play? Bởi vì thứ nhất nó rất là dễ chơi, thứ hai là các bạn không nhất thiết phải vào top 10, các bạn chỉ cần ở cái top 11, 20 mình đã thấy là được rồi. Bởi vì chủ yếu thì anh em chúng ta sẽ chơi trang bị tím, kể cả các bạn có lấy được mảnh bản vẽ cam thì các bạn gần như các bạn cũng không ghép 3 cái giày mở ra trong cái rương lần này, bởi vì 3 cái giày này không phải là 3 cái giày set trang bị mà là 3 cái giày thường. Thì anh em nào mà nhiều nguyên liệu ấy thì có thể ép, nhưng mà mình vẫn khuyên anh em mà nếu mà ép ấy thì ép cái set đi theo set trang bị thì nó sẽ ngon hơn. Còn những cái món đơn lẻ như này ấy thì anh em ghép nó không thật sự hiệu quả bằng cái kia đâu. Có một lựa chọn nữa là anh em có thể nếu mà giành được trong top 10 này ấy, thì khi các bạn lấy được những cái rương này, các bạn ghép thành mảnh trang bị hoàn chỉnh, nó sẽ hiện lên cái gói mình không biết gọi là gói người chinh phạt hay cái gói mà sẽ được 4 nguyên liệu cam với 109.000 đấy, thì rất là ngon. Nhưng mà hiện tại thì chúng ta đâu có nạp thẻ được đâu, nên là việc các bạn lấy được top 1 đến 10 để lấy cái gói chinh phạt đó, mình đánh giá là nó cũng không ngon bằng việc là các bạn chủ động lấy cái top từ 11 trở đi, khoảng 11, 20 là ok nè, 15 là được nửa cái giày rồi. Anh em nào thiếu bản vẽ mở ra là bản vẽ giày cho cung, cho kỵ, cho bộ luôn. Nên anh em nào mà đang thiếu set trang bị ấy là có thể rèn được cái giày trong đợt này đấy. Và bây giờ chúng ta hãy cùng xem qua những cái skill bị động của con Loha và cuối cùng mình sẽ đưa ra cho các bạn bộ skill mà mình khuyên là các bạn nên sử dụng. Nhất là ở đây chúng ta có cái skill là đòn tấn công trả thù, là con boss này nó sẽ có 10% cơ hội tấn công kèm thêm một đòn tấn công trả thù gây sát thương gấp 5 lần đòn tấn công bình thường, và bất cứ khi nào các bạn ra skill ấy thì con boss này nó sẽ ngay lập tức tấn công bạn một cái đòn tấn công trả thù này, và chiêu thức cũng khá là mạnh đấy. Chiêu thức thứ hai đó là cứ 10 giây trong trận chiến, quân của Loha sẽ tăng thêm 10% tấn công và phòng thủ tối đa 100%, tức là cái này các bạn đánh càng lâu thì con boss của các bạn nó sẽ càng trâu. Mỗi 10 giây Loha sẽ nhận được một lớp khiên trong 5 giây. Khi khiên có hiệu lực, sát thương đòn tấn công bình thường giảm đi 20%. Giáp gai giống một trong vị trong liên minh này. Tăng phòng thủ của toàn quân do Loha chỉ huy thêm 10% và tăng sát thương phản kích thêm 50%. Cái này cũng là boss trâu lên đấy. Mũi tên đầu quân của các thống đốc bị tấn công bởi Loha sẽ liên tục nhận sát thương, hệ số sát thương 100 mỗi giây và giảm 10% tốc độ nhận thịnh nộ trong 1 giây. Các bạn thấy con boss này thực ra nhá, các búp nó rất là lợi hại, và các bạn nên lưu ý ấy, là tất cả các búp này nè nó sẽ tích lại cho đến cuối cùng. Tức là con boss đầu tiên, ví dụ các bạn chọn một búp thì con boss thứ hai các bạn chọn búp này đi, thì con boss thứ hai nó sẽ có 2 búp này và 2 kỹ năng ban đầu, đồng nghĩa với việc con boss thứ 9 ấy, nó sẽ có 9 búp này và 2 cái búp ban đầu, và con boss cuối cùng nó sẽ có tất cả những cái skill này, và nó thật sự nó cực kỳ khó đánh, nó rất là mạnh, rất khó để các bạn có thể giành được điểm cao trong cái event lần này. Tiếp tục skill này, đội quân của Loha sẽ thêm một tần độc với mỗi đòn tấn công kéo dài trong 10 giây, cộng dồn tối đa 30 lần, thời gian mỗi lần sát thương. Vậy là cái skill này ấy, nó sẽ làm cho các bạn phải nhận là 1% sát thương mỗi đòn đánh tối đa 30 lần là sẽ nhận thêm 30% sát thương. Toàn bộ sát thương gây ra bởi quân đội của Loha thêm 20% và bỏ có hiệu ứng khiên. Thì nếu mà bạn nào mà xài các tướng mà có hiệu ứng búp khiên ấy thì cái skill phá giáo này các bạn nên chọn sau nhé, bởi vì nó sẽ bỏ qua mục tiêu của
của khiên là gần như các bạn mất luôn cái skill đó rồi. Toàn bộ sát thương gây ra bởi quân đội Loha nó chỉ đánh thường một cái thôi các bạn mất khiên luôn, nên là khá là phí nếu các bạn chọn cái skill này sớm. Lưu ý đối với các bạn mà muốn xài Alex hoặc là Charlie Martel, đó những con tướng có khiên để đánh. Đòn tấn công có 10% cơ hội gây thêm sát thương, hệ số sát thương 1000 và câm lặng mục tiêu trong 3 giây. Skill này thì nghe thì có vẻ ghê gớm thôi chứ mình thấy nó có vẻ là một skill khá là yếu đấy. Khi bị tấn công, Loha có 10% cơ hội nhận khiên, hệ số sát thương 800 trong 5 giây trong lúc khiên có hiệu lực. Cái này thì giống hiệu ứng khiên của mà theo với Alex thôi. Thì thật sự trong khi các bạn lựa cho con boss ấy, mình thấy khiên nó cũng chẳng có tác dụng mấy đâu. Khi bị tấn công, Loha có 10% cơ hội giảm 50% sát thương kỹ năng đội quân nhận vào và tăng sát thương đòn tấn công thường thêm 70% trong 3 giây. 10% giảm sát thương, 50% sát thương kỹ năng và tăng. Mấy cái 10% này thì nói chung nó hên xui lắm. Đó là sơ qua là 10 cái skill của con boss, và bây giờ mình sẽ đánh thử cho các bạn xem. Và đây là cái bảng skill mẫu cũng như điểm mạnh điểm yếu của các skill. Thứ tự chọn skill để đánh boss Loha lần này thì các bạn có thể tạm dừng video để tham khảo. Lưu ý rằng đây chỉ là ý kiến cá nhân của mình, và các lựa chọn skill, mình đánh giá các lựa chọn skill từ skill thứ 7, 8, 9 trở đi ấy thì nó khá là linh động. Riêng skill thứ 10 thì các bạn luôn nhớ là chọn cuối cùng. Còn các vị trí khoảng 7, 8, 9 ấy thì các bạn có thể linh động, còn tùy theo cái việc mà tướng các bạn sử dụng có xài khiên không và có ra skill nhiều không. Ví dụ như con Khan ấy nó ra chiêu rất là nhiều thì có thể có cái sự chênh lệch trong kết quả. Nhưng cái bảng skill này thì mình cũng đã phân tích rất là kỹ, đặc biệt những skill 1, 2, 3, 4, 5 thì mình nghĩ là nó đã rất là ok rồi. Nếu các bạn chưa biết thì con Loha thực ra nó vẫn được tính là một con man rợ, tức là con boss đợt này được tính là một con man rợ, nên tất cả những con tướng nào mà có skill tăng sát thương lên man rợ các bạn đều có thể sử dụng để chơi trong event lần này. Một cái cặp mà mình ví dụ là kinh điển nhất và có vẻ là cũng khá là hợp đối với những người chơi mới ấy, là các bạn sử dụng cao cao, Mina và cao cao. Hai con tướng này đều có tăng sát thương lên man rợ và vốn sinh ra để đánh man rợ đấy nhá, là ok. Ngoài ra tướng tím các bạn vẫn có thể sử dụng tôn tử. Nếu các bạn mà có tôn tử thì thực ra tôn tử vẫn là một tướng rất ngon, tuy nó là bộ binh nhưng mà tôn tử sẽ có cái giảm 10% sát thương phải chịu và nó sẽ có tăng 20% sát thương phép. Đó, về kỵ binh thì tướng tím các bạn có thể sử dụng là Pelagius. Đó, Boudica cũng được nha. Boudica thì ở đây nó cũng có tăng sát thương cho man rợ và sát thương cho cái cho sát thương một mục tiêu của Boudica rất là lớn, và có thể sử dụng Bích Trúc được. Con Doan thì thực ra khi đánh con Doan sẽ không được sử dụng đánh con boss này, nhưng Doan các bạn có thể cho đánh một con man rợ ở bên cạnh thì Doan sẽ búp nộ cho cái đảo mà các bạn đánh boss được và búp chỉ số được. Thành ra là con cái đảo của các bạn ấy sẽ ra skill nhanh hơn và chỉ số nó cũng cao hơn. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể sử dụng Loha để đánh nhau với chính Loha, biết đâu kết quả lại tốt, đúng không ạ? Còn về tướng cam thì mình vẫn khuyên các bạn đó là sử dụng cung hoặc kỵ. Thì ở đây thì mình sẽ lấy ví dụ cung thì chắc chắn là các bạn sẽ sử dụng con Di này rồi. Con tướng quốc dân nhà ai cũng có. Chúng ta có thể sử dụng là như mình sẽ sử dụng Ramses và Di. Nếu các bạn không có Ramses, các bạn đánh kỵ các bạn có thể sử dụng bất cứ một con tướng kỵ nào mình nãy vừa đề cập ấy. Ví dụ như là Mina Max với con Di đánh cũng được nha, tại vì con Di này kẹp ai hợp. Saladin, Di. Còn các bạn đánh bộ binh ấy thì rõ ràng là Quan Vũ vẫn lựa chọn số 1. Khi mà Quan Vũ tuy là bộ binh nhưng không có hiệu ứng hồi máu, chúng ta có thể sử dụng Quan Vũ Alex, Quan Vũ Tôn Tử, Quan Vũ Leo, đó là sử Quan Vũ. Nhưng mà nếu các bạn muốn tối đa cái việc đánh boss ấy, các bạn nên sử dụng thêm Constantine và Doan đứng ở bên ngoài để búp là ok. Một lưu ý của các bạn mà khi mà các bạn muốn đánh con Loha này tốt ấy, thì các bạn phải, một là các bạn phải búp tăng lính, tăng đam. Thứ hai là các bạn có thể do thám nhà người khác để nhận được thêm búp tăng 3% tấn công. Thứ ba là các bạn nên đứng trên lãnh thổ của liên minh để nhận được búp từ công nghệ liên minh.
Thứ tư là các bạn có thể sử dụng thêm những cái con tướng hỗ trợ như Joan, Constantine đánh những con man rợ này nè, để nó búp chỉ số cho cái cặp tướng mà các bạn đang sử dụng đánh boss. Và có một điều lưu ý nữa mà mình quên nói với các bạn, đó là mỗi con boss này ấy, khi các bạn gọi lên các bạn phải đánh 3 lần. Đây, 1, 2, 3, ở đây mình chưa đánh. Thì clip của mình đến đây là hết rồi. Còn cái việc mà đánh hết cái lượt Loha này thì nó khá dài. Mình cũng xin gửi lời cảm ơn tới tất cả các bạn đã ủng hộ mình. Và nếu bất kỳ ai có câu hỏi hay có thắc mắc về một nội dung gì trong game thì có thể bình luận ở phần bên dưới để mình có thể trả lời các bạn một cách chi tiết nhất, hoặc mình có thể làm ra những video trong tương lai để nói về các chủ đề mà mình thấy là nhiều bạn có vẻ là đang còn băn khoăn và chưa biết nên làm như thế nào khi chơi game. Mình cũng rất vui khi thấy cộng đồng game Rise of Kingdom mới vẫn đang phát triển rất là mạnh. Mình xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong những clip sau.